Đây là chiếc xe cũ mình mua giá 630 triệu, còn chiếc này thì mình được tặng Free luôn. Giờ mình chuẩn bị chuyển nhà từ chiếc xe này sang chiếc kia. Xe này to quá trời luôn, cửa sổ cao quá đi. Lần đầu mình thấy chiếc xe như vậy á. Mình đã sống trong xe này được 5 năm rồi, đồ đạc thì ngày càng chất đống. Chuyển nhà là chuyện lớn đó nha. Video này quay hồi 18 tháng 10. Giờ mình đã sống trong xe mới này hơn 1 tháng rưỡi rồi. Nồi niêu, bát đĩa linh tinh, chuyển từ món nhỏ vậy cũng thành bài tập Rubik đó. Chuyển nhà mới biết chiếc xe cũ của mình chứa được nhiều đồ ghê. Nhìn thôi đã thấy choáng rồi đó. Làm việc nóng quá thì vào toilet thay đồ. Trong toilet thì mình treo đồ lên trước hết như vậy nè. Để mình nói thêm về bồn cầu 10 triệu mới mua. Nay giải đáp tò mò của mọi người nha. Nó rửa mông được luôn á. Nhưng mà không phải trọng điểm. Điều quan trọng là mình đã gần 1 tháng rưỡi rồi chưa phải đổ bồn cầu. Đối với người sống trên xe di động thì tiện lợi cỡ nào. Trước kia mình mỗi tuần phải đổ 1-2 lần. Nhờ bồn cầu này mà nếu sống một người thì 2 tháng mới đổ 1 lần. Sống 2 người thì tầm 40 ngày là đổ. Ổn áp luôn. Nhiều bạn sẽ hỏi có hôi không? Không nha, vì nó đã được xử lý thành phân hữu cơ, hôi như đất luôn. Nhìn sẽ như thế này. Vừa đổ ra có thể bón cho cây, hoặc bỏ vô túi nylon rồi vứt đi. Còn cái vụ tách khô với ướt là sao ta? Đi tiểu thì vào đây cũng được, hoặc vào đây cũng được. Ở đây có cái rãnh dẫn nước, nó sẽ chảy theo rãnh xuống dưới và chảy thẳng vào bình chứa nước tiểu. Nhiều người còn hỏi phân có bị dính thành bùn không? Hoàn toàn không nha, lỗ nó to thế này cơ mà. Trừ khi bán lệch, mà bán lệch thì mới dính một chút ở đây. Lúc đó chỉ cần đóng nắp lại, rồi xả nước là sạch ngay. Dù là tách khô để nước nhưng thực ra vẫn có thể cho chút nước vào, chỉ cần đừng nhiều quá thôi. Ở đây có nốt xả mà, nhân cái là xử lý được liền. Phía dưới cái hộp này, bên trong giống như cát vệ sinh của mèo cho con người vậy, giúp khử mùi và giữ sạch sẽ. Phải rắc thêm men vi sinh. Phân hủy sinh học thì phải có vi sinh chứ. Đi nặng thì nhanh chóng bị phân hủy hết. Còn nhẹ thì giống mình gắn thêm bình nước riêng, chứa được cả tháng, hoặc cho chảy vào bình chứa nước thải. Nói chung thêm chút chất khử mùi vào là xong. Ngoài đường thì cũng có mấy cái cống lưới thoát nước đó, chỉ cần cắm ống vào rồi xả ra là xong, tiện cực. Mình thật ra không chỉ mua một cái bồn cầu đâu, mà mua hẳn tới 2 cái liền. Hiện tại, chiếc xe này là mình mượn của bạn, tạm chạy trong nửa năm thôi. Còn trước mình đặt riêng, thì khi nhận xe vẫn phải để bồn cầu gốc lại cho nhà sản xuất. Nếu mình tháo cái bồn cầu này ra ngay bây giờ, thì trong nửa năm tới lại phải 2-3 ngày đổ một lần như trước kia mất. Đã quen sung sướng rồi, thì khó quay lại khổ cực lắm. Thế là cắn răng mua thêm một cái nữa. Còn cái bồn cầu này, đợi đến khi trả xe cho bạn thì mình sẽ tháo ra, rồi lắp vào chiếc xe nhỏ của mình để dùng tiếp. Vì mình vẫn còn một chiếc xe di động khác nữa mà. Quay lại vấn đề dọn vào xe mới nhá. Năm nay mình lái chiếc xe này đi Hải Nam đón mùa đông. Quan trọng nhất là có mẹ và bé cún đi cùng. Phần sắp xếp ở nhà bếp để mẹ lo tiếp, vì sắp tới mẹ là đầu bếp trưởng ở đây mà. Về phòng nhỏ của mình nghỉ ngơi chút, không giúp được gì mà còn mệt muốn xỉu luôn. Còn chống cằm suy tù nữa, cuối cùng ngắm lại thành của lao động nè. Gác nhỏ kia chính là phòng ngủ của mình. Thực ra chỉ là cái giường thôi. Bên trong có tủ nhỏ xíu, đó là tủ quần áo của mình. Tủ sâu lắm nha. Chỉ tại quần áo mình ít thôi, dù sao thì cũng để vừa hết rồi. Thực ra đây là phần trần nhà vệ sinh, mình tận dụng luôn phần không gian trên trần đó. Tủ này đã đầy ắp rồi, đóng cửa tủ không nổi luôn. Nhìn cái tủ lạnh nhỏ nhưng nó rất sâu luôn nha, chất đầy đồ. Sữa chua, trứng, rau củ linh tinh. Đây là tủ đông, bên trong là bánh sủi cảo mẹ tự gói. Phía trên là 2 cái tủ bếp màu trắng. Từ khi mẹ đi du lịch với mình, chúng mình có thêm rất nhiều nồi niêu, bát đĩa, cây cán bột, máy ép trái cây nữa. Ngăn kéo lớn dưới bếp đầy ắp đồ, đúng kiểu kho báu của mẹ luôn. Mẹ tích trữ rất nhiều túi nylon, đủ dùng cả năm luôn đó. Nhìn cái nồi kia kìa, chắc cũng phải nhét vào tủ này. Ôi trời, đầy ắp luôn rồi. Đồ dùng, đồ ăn vặt thường ngày để trong ngăn kéo dưới bồn rửa chén. Lúc nào mở ra cũng thấy đầy ắp. Dưới ghế sofa cũng chất đầy đồ luôn. Bóc nắp ghế sofa ra coi, nửa trong đó toàn là đồ ăn đó nha. Chỗ nào trống là mình tận dụng hết. Đúng nghĩa là nhà di động kiêm kho mini luôn. Mẹ còn có giường điện hạ xuống, để mình nói mẹ làm mẫu cho mọi người xem nha. Làm sao để leo lên giường của mẹ nha. Các bạn thấy cái tủ này không? Kéo cái tủ này ra nè, rồi bấm nút này là nó hạ xuống liền. Dẫm lên cái tủ là có thể leo lên giường rồi. Haha, nếu được huấn luyện bài bản như chó nghiệp vụ ấy, dẫm chỗ này, dẫm chỗ kia, thì bánh bao cũng sẽ leo được. Nhưng em lại chỉ chờ được bé thôi. Haha, muốn lên đây đúng không? Muốn ôm cơ. Nhưng bé không nổi đâu mẹ ơi. Nặng lắm rồi đó, mẹ bé không nổi đâu. Đúng là cục vàng hơi ú một tí. Phía dưới đó còn một hàng quần áo của mẹ nữa. Vào cửa thì có tận 3 tủ giày. Phía đuôi xe cũng là kho chứa đồ, có cả gạo, bột mì và trà mẹ tự pha. Mình tích trữ rất nhiều giấy vệ sinh và các loại mì, bún, phở chua cay đủ cả. Còn có mì gà tây nữa. Có mẹ ở đây nên nhờ mẹ nấu chứ thèm quá. Không nói quá chứ đồ dự trữ trên xe này đủ để sống qua tận nửa năm luôn đó. Tháng 10 lúc mình mới chuyển vào xe thì chưa đầy ắp như vậy đâu. Đổi sang xe to hơn rồi. Mẹ vui quá nên quay video gửi cho bạn bè nữa kia. Giờ thì mẹ đang xem tivi với con gái yêu đây. Quên mất còn chỗ ngủ của bánh bao thì sao? Trước đây ngủ trong xe Avi là như thế này nè. Vì muốn cuốn con leo lên giường dễ hơn nên mình hạ giường xuống thấp. Nhưng giờ chiếc Avi này thì giường lại cao hơn cơ. Kéo rèm lại là thành thế giới riêng của mình. Không có bé cún thì cứ thấy thiếu sao ấy. Em mấy năm nay 8 tuổi rồi, từ nhỏ đã quen ngủ trong vòng tay mình. Từ trên giường nhìn xuống em cún nhỏ xíu, cứ nằm dưới kia kêu cả đêm. Giờ thì bánh bao cũng tìm ra phòng riêng của mình rồi. Chính là cái bàn này, bên dưới thành phòng nhỏ của em ấy. Ngủ dậy là lôi trong giỏ ra một món đồ chơi để gặm. Gặm xong lại lăn ra ngủ tiếp.
Ngủ say đến mức đụng đầu cũng chẳng thèm để ý mình. Mẹ gọi thì ngoan ngoãn, mình gọi thì lơ như không nghe. Nhìn mặt nó kìa, đúng kiểu không quan tâm. Ôi, rõ ràng là mình bị phân biệt đối xử rồi. Dưới gầm bàn bây giờ chính thức là phòng riêng của bánh bao. Mẹ thì ngồi bệt bóc hạ tóc chó. Đúng là kiểu công chúa luôn. Có mẹ yêu thì cún con như báu vật vậy. Để đi ngủ rồi sáng mai mình dậy giới thiệu bố cục của xe mới nha. Giường của mình dài 2m2 rộng 1m4. Ngay dưới là khoang lái có rèm kéo riêng. Xe này chạy 100 km tốn khoảng 13 lít xăng nha. Tầm hơn 3.500 cho một cây số. Chạy xa một chút là ví xẹp liền luôn. Ngay dưới cái tủ này là một ngăn kéo, để lặt vặt gì cũng tiện. Dưới ngăn kéo là máy giặt mini, giặt đồ liền tay luôn. Dưới máy giặt là tủ giày. Ở đây có một tủ nhỏ, đựng túi xách, mũ và khăn. Còn kia là tủ lạnh, dung tích 135 lít, to gấp 3 lần tủ lạnh xe nhà cũ của mình. Giờ thì chất đồ ăn cả tuần cũng không lo thiếu chỗ. Đây là nhà vệ sinh, quen mặt rồi nha. Nhà vệ sinh của mình còn có cửa sổ, vừa giải quyết vừa ngắm cảnh luôn. Đúng kiểu thư giãn từ trong ra ngoài luôn đó. Trên trần nhà vệ sinh có cái nút đèn, bấm là tắt, bấm là mở. Đơn giản tới mức nhắm mắt cũng bấm trúng. Đây là bồn cầu 2 tháng mới phải đổ hộc chứa. Ngay trên trần nhà vệ sinh cũng không bỏ phí diện tích, có hẳn một cái tủ nhỏ gọn gàng. Mình tận dụng để cất quần áo, khăn tắm cho tiện. Đầu giường với cuối giường đều có cửa sổ để đón gió. Từ cửa sổ nhìn ra ngoài thấy cảnh cũng đẹp lắm. Xe mình hiện đang đậu ở bãi xe của một sân vận động lớn. Không khí ở đây khá yên tĩnh. Đây là giường của mẹ mình. Nhìn bây giờ thì áp sát trần như thế này thôi, trông có vẻ chật. Nhưng thật ra đây là loại giường nâng hạ bằng điện rất tiện lợi. Hạ xuống là rộng 1m4, dài 2m, một nằm rất thoải mái. Giờ mẹ mình đang ngủ trưa trên sofa, bà không dậy chắc mình đói xỉu luôn. Mình thấy thiết kế xe này ok phết, nhất là cái sofa chữ U này. Thiết kế chữ U khiến không gian như ôm trọn mọi người vào giữa, vừa ấm áp vừa gần gũi. Nhiều người tưởng xe này có mở rộng, thật ra thì hoàn toàn không phải vậy. Nhưng dù không mở rộng, layout này vẫn đủ rộng rãi. Không hiểu sao ít xe làm kiểu này cảm giác ở trong như một căn hộ nhỏ. Nếu sofa này làm rộng thêm chút, bằng bề rộng giường đơn, thì quá là hoàn hảo. Lúc đó vừa ngồi vừa nằm nghỉ cũng thoải mái hơn hẳn. Dù bỏ giường treo phía trên, thì vẫn có một chiếc giường cố định ở bên dưới để ngủ thoải mái. Xung quanh còn tận dụng được không gian để làm tủ treo chứa đồ gọn gàng. Mà lên xuống giường cũng không cần phải dung thang nữa, chỉ cần bước lên tủ vì đã có sẵn một tấm ván chắc chắn ở phía dưới. Thiết kế như vậy mình thấy rất tiện lợi và hợp lý. Chứ mỗi lần phải leo thang thì vừa mệt vừa bất tiện lắm, mà còn hơi phiền nữa, nhất là lúc buổi đêm buồn ngủ. Chỗ này vốn dĩ có thể gập vào được, mà lại rất chắc chắn nên không lo bị sập. Ngay phía trên cửa thì có gắn máy lạnh, còn bên này là khu vực bếp nhỏ gọn, trên có lò xào sóng. Lúc này mẹ mình đang luộc đậu nành thơm phức. Tối nay trời lạnh buốt thật đấy, bên ngoài còn đang lất phất mưa rơi, nhưng trong xe nhà bật máy sưởi nên ấm áp vô cùng. Buổi tối thưởng thức đĩa mì xào nóng hổi thơm phức, cả nhà nằm ườn trên sofa xem tivi, bánh bao thì thoải mái cực. Ban đầu mình định chui vào đống gối ôm này, ai ngờ nó nằm xuống là không chịu nhúc nhích. Khi mình mở cửa sổ ra, nhìn khung cảnh trước mắt mà lòng thấy thích mê. Không phải là nhà view biển thì là gì. Mặc dù trời nhiều mây, nhưng hoàng hôn lúc này đẹp lạ thường, hoàn toàn không chỉnh màu gì hết. Bạn có thấy nhóm người bên kia không? Họ đang cùng nhau nấu ăn, không cảnh ấm cùng lắm. Ban đầu mình cứ tưởng họ là một gia đình, ai ngờ hỏi ra mới biết hóa ra là hàng xóm. Họ cùng lái xe từ Sơn Đông xuống tận Hải Nam. Ôi, chết quá đi, đây chính là món đồ chơi mới tinh của mình, một chiếc ván trượt xịn sò. Sang hôm sau thôi là mình đã có thể đứng vững trên nó. Đi luôn, hào hứng hết cỡ. Hôm nay thì đã bắt đầu trượt quen chân rồi, điều khiển cũng dễ lắm. Trông cũng ngầu phết chứ bộ, chơi tới thôi. Mẹ ngày nào cũng theo mình ra tập trượt ván, từ giờ mà vào phố lấy hàng hay đi chợ. Cảm giác mình ếch như một tay trượt ván chuyên nghiệp. Mình có theo dõi video của một anh ở Tây Tạo. Video của anh ấy thật sự vui và cuốn hút. Thế là mình mua đúng mẫu ván trượt giống hệt anh ấy, và cả cái ghế giống hệt. Mẹ mình đúng là thiên tài, lúc nào cũng quan sát kỹ càng, nên phát hiện mình mập quá, mông hơi to, thành ra cái ghế đó ngồi không lọt. Thế là bắt đầu nhờ mẹ nấu cơm giảm mỡ mỗi ngày, vừa được ăn no thoải mái, mà lại không lo nhiều calo. Báo cáo thành tích, mình đã giảm được 7,5 kg. Mẹ con khéo tay may thêm cho cún con một đồ chơi nhỏ. Sao mẹ may bé xíu vậy? Hai phát là nó cắn rách luôn. Đan len phối màu cam đỏ thành gấu bông cho bánh bao. Cún con cũng y như trẻ con, lúc nào cũng mê đồ chơi mới.